Bạn cùng phòng của tôi chỉ biết khóc. Cô ấy làm hỏng mỹ phẩm của tôi thì khóc. Trả tiền cho tôi cũng khóc. Kết quả là, nhờ khóc, cô ấy khiến tôi mất học bổng. Mọi người đều xa lánh tôi. Nhưng cô ấy không biết, cô ấy đã bị ma xui quỷ ám rồi. Ma xui quỷ ám sống bằng nước mắt. Càng khóc nhiều, càng gặp xui xẻo. Trong ký túc xá, bạn cùng phòng Liễu Như Yên khóc đến mức thở không ra hơi. Mạn Mạn, tớ đã nói sẽ trả lại tiền mà. Sao cậu cứ ép tớ vậy? 1.000 tệ với cậu chỉ là tiền mua một bộ quần áo thôi. Nhưng đối với tớ, đó là tiền sinh hoạt 2 tháng đấy. Còn tôi thì ngơ ngác nhìn cô ấy. Không phải cậu nói tuần này sẽ trả tiền sao? Nếu quên, thì để mình nhắc nhở cậu chứ gì. Chưa kịp nói hết, Liễu Như Yên bắt đầu lắc đầu liên tục. 1.000 tệ. Cậu có biết với chúng tớ, những kẻ nghèo khổ, kiếm được số tiền này khó thế nào không? Cậu mỗi ngày sau giờ học chỉ đọc tiểu thuyết và chơi game. Còn tớ phải chạy đi làm thêm rửa bát. 1 giờ chỉ được 12 tệ. Tớ giờ cả tháng cũng chẳng kiếm đủ 1.000 tệ này đâu. Nghe Liễu Như Yên nói vậy, các bạn cùng phòng khác cảm động. Trời ơi, Như Yên, cậu thật đáng thương quá. Tớ rất ngưỡng mộ cậu. Như Yên, cậu vất vả đi làm thêm như thế. Không giống mấy đứa nhà giàu, chỉ biết ăn bám cha mẹ, sống không mục đích. Họ vây quanh Liễu Như Yên. Nhìn cô ấy ôm mặt khóc nức nở. Còn tôi chỉ thở dài. Lại kết cục này nữa. Liễu Như Yên tuy gia cảnh nghèo khó, nhưng cô ấy xinh đẹp vô cùng. Chỉ cần liếc mắt đã khiến người ta thương cảm. Vì vậy, các bạn trong lớp đều rất thích cô ấy. Lúc này, Trường Huệ cũng hỏi tôi, Tống Mạn Mạn, cậu mau nói đi. Cậu sẽ không ép Như Yên trả tiền đúng không? Cậu cũng biết Như Yên kiếm tiền khó khăn thế nào rồi mà. Tôi thở dài. Nhìn về phía Liễu Như Yên, kiếm tiền khó khăn như vậy. Sao cậu còn mượn tiền để mua túi xách? Hóa ra lúc trước cô ấy mượn tiền tôi là để mua một chiếc túi mà cô ấy thích. Chiếc túi thuộc thương hiệu nhẹ nhàng cao cấp. Sau khi giảm giá còn hơn 900 tệ. Liễu Như Yên nghe tôi nói vậy, lại sụp đổ hoàn toàn. Cô ấy bắt đầu khóc lớn tiếng, thu hút cả đám người từ ký túc xá bên cạnh sang. Chúng tôi, những kẻ nghèo khổ, không xứng có đồ tốt. Chúng tôi phấn đấu cả đời, cũng không đủ tư cách ngồi chung bàn uống cà phê với các người. Nhưng tôi là một cô gái 19 tuổi. Tôi cũng có ước mơ chứ. Tôi chỉ muốn tặng mình một món quà sinh nhật tử tế. Muốn nếm thử miếng bánh kem mà các người đã ăn chán rồi. Tôi muốn nói với bản thân rằng tôi cũng xứng đáng được yêu thương. Điều này có sai không? Nghèo khó chính là tội lỗi lớn nhất của tôi. Quả nhiên, một đám con gái lao tới Liễu Như Yên, lau nước mắt cho cô ấy, giúp cô ấy chỉnh lại tóc và quần áo rối bời. Những người còn lại thì tức giận nhìn tôi. Sao cậu có thể bỏ mặc Như Yên? Nghèo thì sao? Cậu có tiền cũng chỉ là nhờ đầu thai giỏi thôi. Cậu coi thường người nghèo như vậy. Cậu chuyển ra ngoài ở đi. Mỗi ngày ở trong ký túc xá bắt nạt Như Yên là sao? Tôi đột nhiên cảm thấy đau đầu. Nhưng bỗng nhiên phát hiện Liễu Như Yên có gì đó không ổn. Trên đầu cô ấy bay lơ lửng một luồng khí màu xám. Theo từng tiếng nấc của Liễu Như Yên, luồng khí đó càng tăng lên. Luồng khí màu xám kia thực sự đang hút nước mắt của Liễu Như Yên. Không tin nổi, tôi dụi mắt. Chỉ thấy sau khi hấp thụ lượng lớn nước mắt, luồng khí đó hóa thành hình bóng một người nhỏ bé. Đây chính là ma xui quỷ ám trong truyền thuyết sao? Đúng vậy, thực ra tôi có thể nhìn thấy ma. Và khả năng này là món quà sinh nhật 18 tuổi. Do chị họ tôi cầu xin sư phụ Linh Châu tặng tôi. Ông ấy nói muốn thêm chút màu sắc rực rỡ vào cuộc sống nhàm chán của một tiểu thư giàu có như tôi. Đối với một người từ nhỏ sợ ma như tôi chỉ có thể cảm ơn cả gia đình ông ấy. Tuy nhiên, Linh Châu tỷ tỷ cũng cho tôi một lá bùa hộ mệnh và một chiếc vòng tay. Chỉ cần mang theo một trong hai thứ này, tất cả ma quỷ đều không thể đến gần tôi. Nghĩ đến đây, tôi không kìm được sờ vào chiếc vòng tay. Lúc này, bóng ma trên đầu Liễu Như Yên lại lớn hơn. Nó trông như một đứa trẻ sơ sinh, nhớ lại lời Linh Châu tỷ tỷ từng nói, ma xui quỷ ám sống bằng nước mắt của con người. Người bị ma xui quỷ ám bám theo sẽ gặp tai họa liên miên cho đến khi chết. Tôi lập tức hoảng loạn. Im ngay, cấm khóc nữa. Nhưng tiếng la của tôi lại khiến Liễu Như Yên khóc dữ dội hơn. Không kìm được, tôi bước tới, muốn ngăn cô ấy tiếp tục nuôi dưỡng ma xui quỷ ám. Nhưng Liễu Như Yên lại hét lên. Tống Mạn Mạn muốn đánh người rồi. Trong lúc hoảng loạn, cô ấy lùi về phía sau. Không hiểu sao đụng phải tủ bên cạnh. Đồ đạc trong tủ rơi xuống. Đầu Liễu Như Yên đầy các loại nước hoa và mỹ phẩm. Một nữ sinh từ ký túc xá đối diện bỗng đứng hình. Như Yên, chai nước hoa màu vàng này không phải của mình sao?
Sao lại ở trong tủ của cậu? Cô gái này tên Thẩm Uyển. Cô ấy mơ ước trở thành một beauty blogger. Vì vậy thường xuyên mua mỹ phẩm để quay video. Tuy nhiên, mỹ phẩm của cô ấy thường xuyên bị mất. Điều này cũng khiến mối quan hệ trong ký túc xá của họ rất căng thẳng. Lúc này, Thẩm Uyển bước lên cầm lấy chai nước hoa. Liễu Như Yên, cậu giải thích đi. Sao đồ của mình lại ở chỗ cậu? Hóa ra, sau lần bị mất đồ trước, cô ấy đã dùng dao khắc chữ N dưới đáy chai. Và chai nước hoa này đúng là có chữ đó. Xung quanh lập tức im lặng. Liễu Như Yên cũng ngừng khóc. Như Yên, cậu đang nói gì vậy? Nhưng thứ này không phải cậu tặng mình sao? Cậu bảo đây là đồ dùng để quay video. Nhưng có vài sản phẩm cậu dùng không hợp, nên đã tặng mình. Thẩm Uyển nghe xong suýt ngất tại chỗ. Cô ấy thực sự ngất luôn. Hiện trường lại một lần nữa hỗn loạn. Mấy cô gái đỡ Thẩm Uyển đi phòng y tế. Những người khác cũng dần giải tán, còn Liễu Như Yên lại bắt đầu khóc. Thẩm Uyển ý gì vậy? Sao lại vu oan mình trộm đồ của cô ta? Mình không hiểu đã đắc tội gì với cô ta. Hai người bạn cùng phòng khác lập tức tin lời cô ấy. Để an ủi cô, con tôi thì nhìn vào bóng ma đen xám kia. Người bị ma xui quỷ ám bám sẽ giảm dương khí, dễ dàng hút thêm các loại ma quỷ khác. Ký túc xá này chắc không thể ở được nữa. Ngày hôm sau, chàng trai mà Thẩm Uyển thích đã tỏ tình với Liễu Như Yên. Lúc này mọi người đều nghĩ Thẩm Uyển ghen ghét Liễu Như Yên, nên mới vu oan cô ấy. Nhưng tôi biết, trước đây Liễu Như Yên luôn lạnh nhạt với chàng trai này. Việc tỏ tình hôm nay, có lẽ là cô ấy hẹn trước với chàng trai rồi. Chiều hôm đó tan học, các nữ sinh trong lớp 33 lẻ về ký túc xá. Chỉ có Thẩm Uyển một mình lẻ loi. Các nữ sinh khác vừa liếc nhìn cô vừa thì thầm. Thật là không biết xấu hổ. Trước kia sao dám khắp nơi tìm đồ trong ký túc xá. Chúng ta đến đây để học hành, còn cô ta đến để đóng phim cung đấu. Toàn thân khoác lên mình hàng tá món đồ mới. Đầu óc chỉ lo tính toán chứ chẳng chịu học hành tử tế. Khi Thẩm Uyển đi ngang qua tôi kéo cô ấy lại, tránh xa Liễu Như Yên ra một chút không phải chuyện xấu. Thẩm Uyển ngạc nhiên nhìn tôi một cái, rồi im lặng bỏ đi. Lúc này, Liễu Như Yên đang được vây quanh như ngôi sao sáng. Bóng ma xui quỷ ám trên đầu cô ấy phát ra luồng khí xám xịt. Những luồng khí này bò sang những người xung quanh Liễu Như Yên. Tôi cảm thấy rùng mình. Đây là ma xui quỷ ám đang lan truyền vận xui. Xem ra, Liễu Như Yên sắp gặp chuyện không may rồi. Khi tôi trở về ký túc xá, mới phát hiện Trương Huệ đến người thân thiết nhất với Liễu Như Yên đến đang thu dọn đồ đạc. Cậu định chuyển ký túc xá à? Cô ấy chưa kịp trả lời. Thẩm Uyển đã kéo vali lớn bước vào. Nhìn thấy tôi, cô ấy cố gắng nặn ra một nụ cười. Tống Mạn Mạn, mình và Trương Huệ đổi ký túc xá rồi. Từ nay chúng ta sẽ là bạn cùng phòng. Lúc này, Liễu Như Yên đang lưu luyến kéo Trương Huệ lại. Đang ở tốt mà sao phải chuyển ký túc xá? Huệ, cậu đi rồi, tớ nhớ cậu thì phải làm sao đây? Cố vấn bảo chúng tớ chuyển. Và lại tớ chỉ ở ngay bên cạnh thôi. Cậu nhớ tớ thì đi 2 bước là thấy ngay. Sau đó, Trương Huệ và Liễu Như Yên, Trần Quyên cùng qua ký túc xá bên cạnh. Bắt đầu nói xấu Thẩm Uyển. Tớ lời quản, bởi vì tớ đã gọi cho Tống Phi Phi suốt 2 ngày. Cô ấy vẫn không bắt máy. Tớ đột nhiên cảm thấy bối rối. Tống Phi Phi rốt cuộc đi đâu rồi? Nếu Linh Châu và Phi Phi không giải quyết được, thì ma xui quỷ ám này phải xử lý thế nào? Chẳng lẽ cứ để nó lớn mạnh như vậy sao? Đột nhiên, từ trong túi của Thẩm Uyển rơi ra một con búp bê bùn. Cô ấy lập tức chắp tay lại và xin lỗi. Con xin lỗi, bé yêu. Mẹ không cố ý đâu. Xin lỗi con nhé. Mẹ sẽ mua đồ uống con thích để chuộc lỗi. Chúng tôi cũng có chút thắc mắc. Nhìn về phía con búp bê bùn kia, nó chỉ nhỏ bằng lòng bàn tay. Trên mắt còn buộc một miếng vải đỏ. Thẩm Uyển đặt nó lên bàn và cẩn thận gọt một quả táo đặt trước mặt con búp bê. Sau đó cô ấy vội vàng chạy ra ngoài. Tớ vừa định nhìn kỹ hơn, thì trên người con búp bê đột nhiên xuất hiện một bóng đen. Đó là một đứa trẻ sơ sinh với khuôn mặt xanh và răng nhọn, mắt không có tròng. Tớ giật mình hoảng sợ. Chẳng lẽ đây chính là tiểu quỷ Thái trong truyền thuyết? Lúc này, tiểu quỷ phát hiện tớ đang nhìn nó. Nó nhanh chóng bỏ tới. Lúc này, trong lòng tớ thầm chửi Tống Phi Phi tổ tông 18 đời. Ngay khi tiểu quỷ sắp bò lên giường tớ vội đưa tay ra. Lạ thật, giữa mùa đông sao lại có muỗi? Chiếc vòng tay trên cổ tay lộ ra. Tiểu quỷ sợ hãi bay ra xa 2 mét. Sau đó nó nhìn tớ đầy em dè.
rồi hóa thành một làn khói đen thu mình trở lại vào con búp bê. Trông cây si trên liễu như không ngờ Thẩm Uyển cũng là một kẻ điên. Loại tượng búp bê này do các pháp sư tà thuật Thái Lan tạo ra. Họ trộn thịt thưa từ tử thi và một cục máu từ tim với đất sét để tạo thành hình dáng búp bê trẻ sơ sinh. Chỉ cần cúng bái tốt cho tiểu quỷ sẽ thực hiện mệnh lệnh của chủ nhân. Tuy nhiên, nếu cúng bái không cẩn thận, tiểu quỷ sẽ phản chủ nhân rất mạnh. Nghĩ đến đây, tớ không kìm được sờ vào lá bùa hộ mệnh. Hay là chuyển ký túc xá gấp đi. Tự dưng tớ có cảm giác như đang xem phim kinh dị. Một cảm giác hồi hộp kỳ lạ. Dù sao thì cũng không hại được tớ. Không bằng để hai người họ đấu với nhau.